Tôi vừa đi thấy muộn không ạ? Đấy thì chúng ta đã xong rồi. Bây giờ chúng ta chỉ có, hay là chúng ta làm luôn nhỉ? Chúng ta sẽ làm luôn cả, hôm nay rảnh, hôm nay chúng ta sẽ làm luôn cả kế hoạch trốn thoát khỏi đảo Ritou. Rồi ngày mai chúng ta quẩy thất thánh triệu hồi là xong. Thực ra các cái sự kiện ở Inazuma thường ở đảo Ritou ấy mà ít khi xuất hiện ở thành ấy, bởi vì cháu cũng hiểu anh em tân thủ ấy. Ah, yes. I've heard that now that I think about it. There you are. You're the traveler that Beidou will be taking to Inazuma, right? The fleet is nearly complete. Captain Beidou sent me to come get you. We'll weigh. Seems Beidou is the captain. Of course. There are many things that the captain insists upon. So you'll be heading off then? I suppose congratulations are in order. Whether the journey before you leads to the heights of the heaven until we meet again. Ad Astra Abyss. Okay. It's kind of hard to say goodbye now. We practically bữa này chúng ta đều gặp nhau. Well, if that's how you feel, why not come and find me when you arrive? I'll be Ok, waiting on Catherine tiếp Norcom theo, Island. nó nằm ở trong thành đấy. So there's another Catherine at Inazuma? See, there's no need to get all sappy now. Well, I guess it's time for you to bid farewell to... Okay, thanks for coming all this way to let us know. Just following orders. I'll see you two aboard the Alcor. Mày thế? Hí hí. Đây trời mưa gió này, chuẩn bị đi rồi đấy. Ok, ngày khởi hành. Ah, you finally made it. All these years, come rain or storm, the Crux fleet has never suffered a delay. Don't look too serious, I'm only joking. You're just on time. The crew have just finished making final preparations. Well, now that everyone's here, we set sail for the land engulfed by storm and tempest. The nation of eternity. Anchors away! Set sail. Rồi cả Kazuha này. Rồi, nhuộm món nó heo này bây giờ cho đây chạy tới Inazuma này. Ơi, vừa vào dạo đầu có tô hoa này. Oh, hi there. Hey. Hey, còn ê nữa. So, you finally made it. Ê, You sure kept me waiting, Captain.
Toma. And it appears we have a couple of stowaways. Or perhaps I should say, honored guests. Shush! Xì. You can blame your almighty shogun. The tempests around Inazuma have been growing all the more fierce lately. Though the fleet was fully up to the challenge, the inclement weather still caused some delay. Now then, let me introduce everyone. You don't know how long I've been waiting. Toma, these two are... Oh, no need for introductions. Their reputation precedes them. It seems even the stormy seas. Toma. With them, Toma's resided on Ritou for quite some time now. If you run into Thổ any đi ở cái problems đảo here, này. just talk to Toma. But if he tries to pull any moves on you, I'll be sure to deal with him personally then. No need to worry. I'm sure we'll get along just fine. Good. Then if it's all settled, I'll be going. I wouldn't want to be caught with my sails down here. I do. Oh, right. Kazuha. Until next time, traveler. Remember to give it your all, no matter what perilous storms you may encounter. Fair seas, Captain Beto. Rồi chúng ta chào tạm biệt chị Đẩu ơi. Đấy, giờ ở đây thì giao cho anh Tô Mai làm thay. Paimon thought we were supposed to be keeping... Lấy ấn. Don't underestimate the reaches of the Sakoku Decree. Trốn không thoát You wouldn't be able đâu. to avoid inspection Không even if dễ. you tried. Tất nhiên là So không we dễ. have to play by the rules, even if we're kind of bending them. Đúng quy trình. Đấy. Ok, 650 ẹp. Với lại chúng ta có cái điểm dịch chuyển. À, đúng rồi. Nếu như các bạn bị lỡ ấy, các bạn bị lỡ thì các bạn bị lỡ mẹ tele lại để chúng ta làm ủy thác, làm bất kỳ cái gì ấy, mà muốn tele lại Inazuma là tiếp nhiệm vụ có một cái điểm đây này. Đấy. Các bạn hãy tele ở cái điểm này nhá. Các bạn sẽ được quay về gọi là làm tiếp cái tiến trình nhiệm vụ. Đấy. Rồi, qua loa thế là đủ rồi. Chúng ta sẽ đi tiếp. Đây. Chúng ta sẽ làm tiếp ở đây. Đây, đăng ký tên ở trạm giám sát này. Hello? Please state your name, identity, and the purpose. You must be... Những gương mặt mới, ok. Excuse me? Please provide the information requested and also declare any goods you are carrying with you. Oh, well, I'm sorry. We cannot approve... My apologies, but I'll have to ask you... Here are the entry papers for your kind. What? Ugh, take your time. No rush or anything. I just wanted to see what you'd say. Đúng rồi, cho nó quen mùi cái hội này cho ăn hành đi. I see. Không? Okay. Your papers are all in order. Welcome to Ritou. Ok. So, The Outlander Affairs Agency. They only check entry permits here. If you want to remain... sheesh. So it... Well, let's not forget that to everyday folk in Inazuma, people from everywhere else are referred to as outsiders. Outsider. As the word suggests, Outlanders aren't very welcome in Inazuma with the Sakoku Decree in force. Not even on Ritou, where they've established an outsider settlement. I like how you think. I've got a feeling we're going to get along very well. Now, let's head over to the Outlander Affairs Agency. Lên trên này. Cái chỗ này nó tổ chức khá hoạt động ở đây ấy. You've completed the entry. Yes, please. Okay, the processing fee will be 2 million mora. Nhưng mà Million? trời ơi, vừa cái mặt, vừa cái giá. That's right. 1 million per applicant, which... Paimon wasn't so much questioning your memory. Ma'am, these two here... Ah, Mr. Toma, it's you. By way of courtesy, allow me to reduce it to 400,000 mora total. Tính là dù nhiều nhưng mà nó rẻ. Nó chỉ bằng 1/5 thôi. Thank you ever Thế là so nhiều much, rồi. Miss Eureka. But as this is just a processing fee, À, I think đủ. 600 mora should cover it if I'm paying on their behalf. I'll Đúng treat là you to dinner mình too. How does that mình đang đi sound? trải nghiệm mà. Kể là mình trải nghiệm lại thì Alright then, as you wish, Mr. Toma. I will make a record. Much obliged. kể là khi mình chơi lại mình vẫn còn không nhớ những diễn biến trong này cơ.
Đúng là mình chơi rồi mình phải hiểu những diễn biến, nhưng mà nó qua lâu rồi không ạ, phải đâu đó 1 năm rồi, lâu lắm, 1-2 năm gì đó, sắp năm thứ 2 rồi. She went from 2 million down to 600? There's something seriously wrong with people's sense of finance around here. It's not as mind-boggling as you think. The way some here at the agency see it, the fees are easy money. So when the day comes that some poor merchant from overseas with more money than sense gets stuck here and needs to apply for Then they'll milk them for all they're worth. Okay. Exactly. It's at times like this that having a local friend really comes in handy. Hình như ở đây họ không thể phản kháng. Yes, but when you're an outlander in Inazuma, far from home, and the most that overseas merchants can do to look after themselves is stick together. That's how the International Trade Association came about. So it's a trade association? Yep. And as well as advancing commercial essentially, it's an association devoted to both commercial excellence and survival skills. Sounds like... I see. So this is the real purpose of your trip. After all, the Raiden Shogun is the most exalted and revered one in all of Inazuma. Huh. I was going to say nothing is set in stone when it comes to who you will encounter in this world. Who's to say you won't happen to run into the Raiden Shogun one day after lunch? Dễ vãi. And is that likely? Okay, I'll give it to you straight. Really? What? I mean, if connections come at a high price, you... Not you too. No. In fact, there's no real cost as such. It's just that if this is something you really want, I like to do things in a way that keeps everybody happy. Sounds very reasonable to Paimon. You're the man in the middle, so you have to trade favors to keep everyone indebted to you. Why do I get the feeling you're making me out to be some sort of crook? Never mind. Here's the situation. As I touched upon earlier, the members of the International Trade Association are constantly struggling to survive. Recently, things seem to have gotten more difficult than ever for them. The head of the association is called Kurisu, and he's a good... Chúng ta sẽ đi làm tiếp này. Chắc mình sẽ tách làm tập riêng. Đây, Kurisu. Oh? Hello there. You must be seeking refuge with the International Trade Association. Ah, good. That's a We heard the association has been having... Yes. Left, right, and center. The Sakoku decree certainly makes things difficult for anyone who wants to come here from overseas. But it's not the root cause of our woes. The Sakoku No. Let's really squeeze those Mora grubbers from the Kanjo Commission. Oh, of the 3 commissions, Lại còn that's tham the nhũng. one that oversees everything Raiden on Shogun hình như Ritou. trốn trong tịnh thổ 500 That's năm right. nên là They impose astronomical tax cái rate, này kiểu unbelievable regulations, and lại that's not sinh the lòng worst tham of ấy, it. kiểu ấy. They just issued a new tax decree recently that, for some Crystal Marrow. something that most of us in the association had never heard of before either. Eventually, one of the older Liyue merchants recalled that he once shipped. So, in order to pay our taxes, we began an arduous search for this crystal marrow. But then we found we'd only managed to create a bigger problem for ourselves. Now there's only one vendor who even has it in stock. Isn't that what they call a monopoly? Monopoly. So this vendor keeps pushing the price up, and we have no choice but to buy from them because the tax decree forces us to. It's a vicious cycle, the consequence of which is that our taxes will soon exceed our profits. But this is a nation where the cries of a few struggling merchants will never be heard over the... Fontaine, my dear homeland. Về Fontaine. Awful. They're really bleeding them. À mà sắp tới chúng ta sẽ được đến Fontaine nhá. Anh em nhớ đấy. That vendor. I've actually done business with him in the past, but Well, it definitely... Hey, that's a pretty good idea. So, if I remember correctly... Got it. We're on the case. Ok. Chúng ta phải đi một chút nữa. Nói chung quét lại dài ấy. Chắc tôi sẽ làm cái này thành một tập riêng. Wonder.
I don't think I recognize you. Are you new arrivals? So, what do you need with me? The sheer nerve. You don't go around asking questions like that. If I gave you my sources, I might as well hand you the whole darn business. Ồ, thùng hàng mình đóng xác. Got it? Có làm gì với có ăn ở huấn kìa. Ngày huấn kìa. Sau này chỉ có làm chịu khó, cần cù thì bù siêng năng, chỉ có làm thì mới có ăn. This guy's got a bad attitude. Are you even buying? They're wasting their time. The price is non-negotiable. Not but. Hey, what's your problem? Get out of here. Go on. Tell them they're lucky to be buying from me in the first place, and they ought to be more grateful. What are we gonna do? There's no talking to this guy. Good idea. Let's check back in with him. À, đúng rồi. Làm một nhiệm vụ quan trọng đó. Được cái ấy, tôi giới thiệu cho bạn cái cho các bạn cái này. Đâu rồi? Tượng thần. Trước khi gặp Toma cần làm một thứ quan trọng đó. Tất nhiên chỉ cần mình chưa bay ra khỏi đảo thì sẽ không có chuyện gì xảy ra đâu. Nên là chúng ta móc lốp vào đằng sau cái nhà của ông này. Rồi chúng ta đi mở tượng thần ở đây. Đấy, và chúng ta sẽ có mấy lôi. Đấy. Hồi xưa tôi là một cái thằng cầm mấy lôi cực kỳ thanh thạo. Vì không có lôi thần. Mà thực ra tôi không thích lôi thần. Đấy. Nên là tôi trở thành một cái người gọi là điều khiển mấy lôi thành thạo vãi cả view à. Đây. Tôi sẽ mở được full cái đảo Narukami này. Đấy. Được cái rất đơn giản. Bây giờ cái tượng thần đảo Narukami nó lại nằm ở cái đền Narukami thì người chơi nó té sống ạ. Mặc dù tên nó cũng là Narukami. Đấy. Thế cho nên là ok. Đấy, chúng ta mở tượng thần rồi. Chúng ta có thể mở mấy lôi nữa nhưng mà nó không phải việc trong ngày hôm nay. Chứ giờ mở mấy lôi mà đi đánh lôi thần thì thôi. Ôi rồi, nó là chả ôi rồi ôi luôn. Gần như chúng ta chỉ để chấm chay thôi. Mà chấm cháy với cái thành thể lực này thì thôi. Ôi rồi ôi. Nó phải gọi là cái gì rồi. Chua hết đường cứu chữa luôn ạ. Mẹ cầm cái lối mà đánh với lôi thần thì đúng rồi. Ôi rồi ôi thật. Đây giờ đi hỏi Toma tiếp này. That was quick. You resolved it already? Actually, we're having a little trouble. No? Well, by all means. Getting you to go fixing things when you've only just arrived. Oh, that guy? He used to be a bit of a sorry sight, selling shells that he collect on the beach just to get by. But he seems to have suddenly shot up in the world recently. I can only assume he must have found himself a patron after leaving the International Trade Association. Huh. You're saying he used to be a member? Yes. Couldn't you tell when you spoke to him? That's right. Werner was born in Mondstadt, then went into the shipping business, trading between Leah and Inazuma. When Inazuma closed to the outside world, he was one of... The International Trade Association was initially very So he left the association. I'm sure it's more nuanced than that. I believe even the most ungrateful... Really? Well then, it sounds like you... Phải đánh vào mẹ nỗi nhớ quê hương của nó. Xong rồi công việc này kia nữa. Cái gian hàng ăn vặt này nó sẽ có một số công thức nấu ăn. Một số công thức nữa mình có thể tìm được ở quán trà hay là nhà hàng UIU. Đấy. Cái gọi là tổng hành dinh bí mật của cái nhà xuất bản gay. Huh? Where's this coming from? Mondstadt? You were talking about... Mom? So, tặng một bông. Tặng anh một bông. Sense it now. So familiar, but I can't remember the last time. The scent of Mondstadt. Oh, how it takes me back. Đầu tiên là Let the Animal Corn Protect You này. Đây là Let the Wind Live này. Oh, my hometown, the home of freedom. How I long to go back and visit.
thành bang của tự do. It's working. So, trying to play my heartstrings like a liar, are you? Huh? What is this? What are you up to now? Just close your eyes already. You mean the sound of the ocean? Cá ổ nướng. Leah Harbor. I can see it so clearly. And the sound of the waves. The called Xiao lanterns. Đèn tiêu, Tết Hải Đăng. I'm really the lantern right. This guy has a really active imagination. Leah. Ok. Tặng hẳn cái bông này luôn. Đấy. Thực là mình cần đồ đặc sản của mỗi vùng bất kỳ là được. That's enough. Don't make me relive it anymore. My poor heart can't take it. You mean the folks from the International Trade is often I'll sneak down to the shore. I run into folks from the association more than Don't you think I've wanted to talk things through? Well, no one's... They're so resilient. None of them had anyone else to rely on, so I caved. Those people, they'd make the smallest of promises, offer the most measly benefits, and I'd do it. All right, I'll tell you the whole story. You ready to talk now? But I betrayed them. Come on, you scaredy... So come on, get... It's a scheme by the tax collection Ashigaru. They start by overtaxing the merchants, then take the extra crystal marrow that once the merchants run out of places to buy crystal marrow, they get... It's plain evil, I'm their puppet, yes. But my cut is evidence. Now that I think about it, whenever as it happens, I handed some... Really? Ryoko, how's business? All the better thanks to your generous patronage. Lọc cái máy này. Good. Thankfully, I earn plenty these days. But of course, tax collection is difficult. Hãy cả anh thu thuế vất vả, mẹ. Mẹ tôi không ngờ là nó ăn nhiều. Now, who else is behind on payments? Let me think. Yes, the trade association. Mẹ ông này ăn nhiều như này rồi mà nó vẫn kiểu mẹ không béo lên tí nào ấy. What was that sound? Quiet! Don't let him find us! Must be hearing things. Drat, I'm behind schedule. I need to hurry. Rồi. But we really don't have... You know the decree. The rules are the rules. No discounts, no exceptions, and no excuses. And who are you? It just so happens that we found your little ledger, so... Huh? Is this true? You've been swindling us! Well, you see, Let me take a look at the ledger. Không sai một chữ. Well, would you look at that? Every payment So, Mr. Keijiro, it seems you have some explaining to do. So you think you can use this against me, do you? Word has it that samurai and the commission place great importance on reputation and prestige. Huh? Is that a threat? Are you threatening me? No, not at all. I'm simply stating that it would be... Well, even if... I believe you still have a quantity of crystal marrow. Perhaps that crystal marrow could be used as compensation for the recent tax hike. Is that it? Oh, do you have any idea the hoops I had to jump through to get the... And not even an... So that's it? My shop's been closed for weeks now. Come on, Harrison. We've already struck a good deal here. I'm sick of being pushed around. Harrison,
Hey, what's all this racket? Does someone dare question? Ah, Chief, you've arrived. What was all the commotion I heard just now? Oh, we were just discussing a helping hand. The only thing you're doing is... Oh, and you dare to utter the commissioner's name. You seize the merchants. We will resolve this dispute back at headquarters. Uh-oh. Gentlemen, come now. Is there any need for this? Who are you supposed to be? You never heard of the Fixer? Here's my card. Huh. You're from the Yashiro Commission. Shh. Huh. Well, this is Kanjo Commission territory. However powerful the... Of course not. Still, perhaps you could show the young lady of our clan some courtesy. You wouldn't want your name showing up in a petition to the Shogun, would you? That fan, the Shirasagi Himegimi. I don't need any trouble with her. But, Chief! Enough! We're leaving. Let's get dinner one day soon, gentlemen. No response, huh? Thank you so much, Toma. Hey, I was joking. It's a... If nothing else, I'm sure that... Shh, not here. Too many people listening. Let's move somewhere else. Ôi, nhưng mà cái quét này dài quá. Được rồi. Dài thế. Corruption seems rife in the Kanjo Commission. They truly are. All right. Time for me to answer your questions. What would you like to know? Straight to the point. Let me reintroduce. I belong to the Kamisato clan of the Yashiro Commission on Narukami Island. I'm an attendant of the You've been keeping your true identity a secret from us this Nhà whole time? Kanjo này chưa thấy Teyvat với ai. So, the Yashiro Commission. Guessing that's another branch of the Tri-Commission? Correct. The Kamisato clan is the head of the Yashiro Commission, who manage ceremonial and cultural affairs. Cái nhà Tenryu là thiên về quân đội, Teyvat với lôi thần. Nhà này thiên về văn hóa, Teyvat với Miko. Đấy, kiểu đấy. My role is to take care of the daughter of the clan. Anh ấy già. She must be super famous in Inazuma, given the reaction of those guys just now. Oh, most definitely. She's graceful. Her fame even somewhat eclipses that of her older brother, Kamisato Ayato. Okay. I suppose those who treat others with compassion earn themselves the same treatment in return. Miss Kamisato's situation certainly seems to attest to that. You're asking the right questions. Firstly, you should know that being a fixer is not something you can fake. I spent the... Still pretty good Có going một for tháng just luôn a á. Có một tháng để làm thổ địa. Well, maybe I have a slight knack for schmoozery. But the main thing was, I had to make sure I'd be in time to receive you when you arrived. Inazuma may have closed off to the outside world, but that hasn't stopped a lot of people from hearing about your feats in Mondstadt and Liyue. So, when Miss Kamisato heard of your intention to come to Inazuma, she began looking forward to your arrival with great anticipation. That is, that you have what it takes to change the tide of the times. Change the tide of... In the test I gave you earlier, although they're navigating powerful people, using their... With your help, even the Vision Hunt decree... Thẳng mặt luôn. That's an unexpected development. Yes, of course. I completely understand, and as a... Well, my work on Ritou would... one more thing. This invitation letter, good luck with everything. Okay. Toma's not such a bad guy, huh? We should get going. Huh? What's up? Oh, right! Cũng không thể rời Đảo Ritou. So, did Toma forget... Oh, darn it! No wonder he was so matter-of-fact about the whole thing. Soon as we get off Ritou... Well, guess... Mọi thứ chưa xong ở đây đâu. Nhưng mà là cái nhiệm vụ cho rất nhiều kinh nghiệm. Đến đây. Halt! This is the Kanjo Commission. We're here to see... The Kanjo Commissioner seldom entertains Outlanders. Leave now or we'll be forced to... Ah, wait. Ông này. Oh, Commissioner! These two are honored guests from afar. Come on in. Huh. Did you get... My sincere apology. Rồi, được vào đấy.
ở trên nóc nhà, nóc cái phủ này nó có một cái lôi thần đồng. I am Hiragi Shinsuke, Kanjo Commissioner and head of the Hiragi clan. It's an honor to meet you both. Nice to meet you, sir. So, All right, all in good time. Two travelers renowned far and wide have shown up to see me, and I should very much like to make their acquaintance. Let's not limit this to business only. So what you're saying is we really are pretty famous, huh? Absolutely. How many other people in the world have what it takes to knock the wind out of Storm Terror's sails and put the Exactly! And I hear you also foiled... Whoa, you're... Something wrong? No. I'm simply... Rito is great. One other thing I heard about you. Oh, sure, no problem. Whatever you need. Excellent. Well, you must know the Qingxin. Yep, we've picked a few of them. Yes, bring me 300 Qingxin, would you? Freshly picked, I mean. Chuối. Did Paimon hear that wrong? Too much. Then how about this? That sounds much... 709 letters to be Hey, what gives? How come you don't have people to do that already? Terribly sorry. We're just a little short on people lately. What sort of an explanation is that? Traveler, what are we going to do? Should we really help this guy? That's the spirit. You're seriously considering taking this job? The terms are ridiculous. Đây. Halt, you two. Huh? Miss Hiragi has a letter for you. A letter? Quick, let Paimon... Tưởng treo game ạ. Oh shit. This means she wants you to secretly meet her at night? But you didn't Trời ơi, seem surprised điệu at quá. all by this. What's going on? Trời ơi, điệu quá. Chơi lúa mì đúng là nó có một cái sự khác biệt thật. Khác biệt lớn đấy. Đúng rồi. Tôi tưởng cái nháy của Fauzan đợt trước nó đã là kinh lắm rồi. Giờ lại đến bé này nữa. Paimon knew something just didn't seem right about him. Tuyệt. Rồi tiếp. You finally arrived. This is technically the second time we have met. It's a... Wow. She's the daughter of the Hiragi clan, all right. No need to be so formal. I've long marveled at your accomplishments, and at last we have the chance to meet. Is it Paimon, or does something seem a bit off here? The reason why I wanted to secretly meet you here is... well... Discuss what? I should like to ask for your help with delivering a letter. Like father, like daughter. Couldn't you be more original? No, you misunderstand me. Please, allow me to explain. I was hoping that you could deliver a letter to Narukami Island in my stead. It is to be given to Kujo Kamaji of the Tenryou Commission. My father has always forbidden me from communicating with him. He knows that there are prospects for my marriage that would better serve him politically. But my heart is with Kamaji. There is no one who would dare defy my father's will on Rito, but you are outlanders. Outlanders seeking to get to Narukami Island. It would be regrettable to let such an opportunity pass. Of course, in doing so, I will also do everything in my power to be perfectly honest. Yeah, we figured as much. I secretly overheard a conversation between... They seemed to be discussing how to keep you here on Rito. In fact, it was the first time I had ever heard my father speak so respectfully to someone who wasn't the shogun. We don't have much time. I'll tell you my plans to help you up. Very well. I'll be waiting.
Kế hoạch thoát khỏi đảo Ritou về. Hold on, please. These goods are being sent to what? My lady, this is an unexpected offer. Is there something wrong, lady? No, as you were. My lady, you aren't suggesting that you intend to Please, do not cause us any... Yes, of course, my lady. Now, need I remind you of the... Do you really presume that you can fully guarantee my safety? Boy, Chisato can... Yes, my lady. Very well then. Shinojo, you can't really be a... Well, the request is from Lady... Yes, but that's not... Well then, if we're through here... Yes, my lady. Ok. Như thế này là phải hộ tống cái lô tủy này. Tắt đón đầu rồi. Cua. Bóng con cua. Con cua là nguyên liệu quan trọng để... My lady, please stay back. We'll handle it. Not as well as we'll handle it. Ok, một giật điện cảm nó sẽ lan cho tất cả. You're in for a little shock. That tingle? Ok, đi tiếp này. Đợt 2. Enhanced animal module 75%. Lốc. Monster sighted. Prepare to counterattack. Protect Lady Hiraki at all costs. We'll take care of this. Stay with Chisato. Được cái cầm cái tem điện cảm này không phải sợ. Thì không phải sợ bố con thằng nào hết. Có cái hạt giống lôi này. Watch out! More monsters inbound. Lady Hiraki, stay close. Here to be blown away. Let's dance. Absorption test. Ok. Swirl, Mark 2. Ok, vẫn giật được này. Windblade. He'd come a little closer. Đi. À, tế lễ thần anh đào á. Để tí nữa. We can take refuge in the village up ahead. How are you faring, my lady? I'm perfectly all right. You may stop. In my letter, I've requested Kamaji to grant you a special travel permit from the Tenryou Commission. Consider it a token Kujo of my Kamaji. appreciation. My lady? So that's how it... No, Lady Hiragi would never hide anything from I'm not afraid to say that... the one you... Shinojo, did you honestly think that... What? No, I was... You two needn't worry. Please, forget that this ever happened. If my father catches Hình word như of it, hai anh I'll lính này know có really anh how crush careful. cái cô Chisato nhá. Yes, of course. What will happen? Don't fret. My father is always... I wish you a safe journey. Bye, Chisato. Ok. Come now. Quit your staring and let's get moving. We've got goods Chắc to chắn ship. cái anh lính này anh crush cái cô này rồi. Ok. Mở anh đào thần này. Đấy. Mở cây anh đào. We're finally on our own way again. Ok. Đến phòng trà này. Niềm tin ngàn dặm. Điểm tài leo đã tự mở. Bên kia là tế lễ thần anh đào. Đấy. Thôi, như này là xong rồi. Như thế còn một cái nữa. Đấy. Mình đủ điều kiện rồi. Mình chỉ cần tập sau nữa chúng ta hoàn thành thất thánh triệu hồi là chúng ta sẽ chơi được sự kiện. Đấy. Đây rồi. Đấy. Chúng ta có rất nhiều thứ ở đây. Rồi. Để kết lại tập tiếp theo này. Thôi thì chúng ta cứ làm thêm 10 fan nữa. Đấy. Biết đâu nó nổ luôn đi. Ôi giời ôi. Nhưng mà
Nhưng mà farm đồ nó cũng là cái gì đau đầu ấy. Bởi vì bài E này muốn farm đồ được phải xuống NK. Đấy. Nhưng mà chúng ta nhắm con mèo thôi. Chả lẽ mình roll lần thứ 20 mình vẫn bị ám ở chính trong nữa. Đúng chuyện đấy được. Để mình kiểm tra xem là mẹ mình có bị ám ở thằng chính trong phải không nhá. Sao nó không được. Ôi đổ vàng thật kìa. Ôi vàng luôn. Oh shit. Này, cái này không phải là, cái này đừng nói nó là may mắn của tân thủ nhá. May mắn của người mới nhá. Để xem có trúng rết nhá. Hôm kia tôi đã trúng rết được do Miya rồi, ở ạc chính rồi. Để xem lần này thế nào. Quan trọng có con mèo không ấy. Thôi mình bấm từng cái một cho nó hấp dẫn nhá. Bấm tiếp này. Ok, các anh thương này, mặc cái áo ấy cho nó đỡ sốc. Anh em đợi một tí. Úi giời ơi, sao lại giờ vàng giờ thiêng cái gì ấy. Ồ, 22 giờ, giờ thiêng thật anh em ạ. Xem nào. Ok, mà nổ mà lệch 20 lần nó cũng ở cái gì đó mẹ, thế giới vẫn lộn này. Quả cầu ngọc này, sách giật rồng này. Ôi nghe mùi dai lắm. Kiếm phi thiên 6R này. Ôi giời ơi. Cái này gần như là cái tím duy nhất. Rosaria. Thế tức là vẫn không nổ con mèo. Chán thế. Không nổ con mèo ạ. Lệch hay không? Không lệch hay không nói một lời tua luôn. Chúng ta trúng rết anh em ạ. Chúng ta đã trúng rết ạ. Nhưng mà trúng rết này gian truân quá. Ê, khoan. Giờ này là giờ vàng đúng không? Tôi tự dưng có một ý tưởng. Đằng nào chúng ta chưa nổ được con mèo. Tôi có một ý tưởng. Chúng ta chưa roll được con mèo. Hay bây giờ chúng ta làm, hay bây giờ chúng ta tiếp tục nhỉ? Đằng nào cũng được bù 1000 nguyên thạch rồi. Bù để chúng ta lấy con mèo chứ. Thôi cứ làm đi, biết đâu có con mèo đó. Mình vẫn cần con mèo với Miko ạ. Mặc dù mục tiêu của series này là Miko 6 nhưng mà tôi vẫn thích kiểu kiếm con mèo hơn. Có con mèo đấy. Run một phát con mèo luôn. Này, bố mình nhịn lâu lắm rồi đấy nhá. Vẫn là cái thằng chính trong này. Cái fuck. Vẫn là cái thằng chính trong này luôn á. Mẹ chán thế. Ok. Đấy. Như thế là tập này nó thành công rực rỡ rồi. Đấy. Tập này nó thành công rực rỡ rồi. Nổ vàng 20 lần. Và lần thứ 30 chúng ta có con mèo. Đấy. Có 2 người. Một này. Đây, xong rồi có mèo này. Tuy nhiên cái chặng đường còn rất dài. Rất dài. Đấy. Một con này trung bình với cái lắc phế nhất đâu có khoảng 170, 160 ấy. 160. Chưa kể là cái vũ khí nữa. Mà thể ra mẹ vẫn không, và vẫn cay với bìu á, không thoát nổi cái thằng chính trong nữa. Nhưng mà C2 giảm CD 15%, khá tốt. Quan trọng là con mèo này này. Nhưng mà kiếm bỏ bùa rồi. Cái này lại phải chơi kiếm nạp rồi. Kiếm hiệu quả nạp ấy. Nhanh phết. Mục tiêu chúng ta hướng đến con dây 6 mà 20 roll chúng ta đã có rồi. Đây. Để anh em thấy sức mạnh của con mèo này, tôi sẽ demo luôn. Thay cái main thành con mèo này. All expenses paid travel? Count me in. Tôi sẽ demo luôn cho anh em xem con mèo này nó đỉnh như thế nào. Quy định ở đây là không được xem hộp hàng.
À quên. Chúng ta có thể thử thân thủ mà. Đúng rồi. Đấy, chúng ta thử thân thủ Kiraza này. Đấy. Để nâng đã. Tôi demo cho ông xem con này nó khỏe như thế nào. Khỏe về mặt thám hiểm nhá. Tôi sẽ demo luôn cho ông xem. Đấy. Ok, đi luôn này. Phù bay luôn. Uầy, mà cái hạt nổ trong này cũng to phết nhỉ. Cái này kích tăng cường à. Đấy. Đây, tôi sẽ demo con mèo này cho các ông xem. Giải trí lắm. Nhưng mà phải hoàn thành cốt truyện Inazuma thì chúng ta mới sang được để kiếm được những cái quả nhìn giống củ hành như này. Đấy. Cái quả này ở cái đảo Serai các ông ạ. Đây, tôi sẽ demo con mèo cho các ông xem. Hôm nay gọi là lãi to rồi đấy. Chúng ta nhận thêm một roll thường đây này. Đấy. Công nhận cái giờ hoàng đạo này tốt đấy. Tranh thủ kiếm cái giờ này để roll, nó là một cái gì rất là giải trí không? Đây. Con mèo rồi. Kiếm cho nó một cái kiếm nào đó đã. Ví dụ như cái kiếm phi thiên này chẳng hạn đi. Đây, tôi sẽ demo cho ông xem nhá. Thi. Nhưng mà con này tác dụng chính của nó là đi leo núi. Chứ đi bình thường không phải quá nhanh đâu. Đây. Cái nhưng mà chưa có Shinobu. Nhưng mà chưa có Shinobu. Có Shinobu thì nó còn nhiều trò hay nữa. Nhìn nhá. Hí. Đấy, lại sinh hạt rồi. Nhìn cũng hay nhờ. Đấy, cái này thi triển nhanh cũng được, thi triển chậm cũng được không ạ? Đây, tăng sinh trưởng này. Tiếp tục này. Demo tiếp cho ông này. Đấy. Đấy, kích vào cái hạt đấy, đấy. Phê chưa? Rồi. Trời sướng luôn đấy. Mỗi tội bà Miko không kích được cái hạt nở rộ thôi. Chứ không là chơi lâu rồi. Ok. Như thế là tập hôm nay của chúng ta gọi là kết thúc gọi là một cách cực kỳ hoàn hảo. Tập ngày hôm nay chúng ta kết thúc một cách cực kỳ hoàn hảo các ông ạ. Trong ngày hôm nay chúng ta đã kiếm được chúng ta đã gọi là chiêu mộ được Vico không chỉ tới 20 roll. Một cái kỳ tích mà gọi là kỳ vào cái thời đó mà không biết là cái có đúng là lắc của tân thủ thật không? Đây. Đấy, sắp tem ghi là những thứ trong ngày hôm nay. Đấy. Cùng với con mèo thảo này. Đấy, thêm 10 lần nữa sau khi nổ vàng. Đấy. Con mèo ấy là ước mơ của nhiều anh em. Và nó sẽ là một mắt xích quan trọng trong cái việc đi thám hiểm. Đây. Đấy. Rồi. Ok, và đấy là tất cả những gì trong tập ngày hôm nay. Đấy, trước cái tập mà cái nhiệm vụ ở chương hành mở đầu ấy. Thì gặp lại anh em trong những cái tập tiếp theo. Và đây là series ạc mới lần này với sự tham gia của lúa mì. Yeah. Woo. Thả 3 cái cọc chơi. Quên rồi, hồi xưa thả như floor cơ. Và mèo thảo Kirara. Cào luôn cơ mà. Rồi.
Đấy, đổi lại vớ mì. Ok, hẹn gặp anh em trong những cái tập tiếp theo anh em nhá.